Xin Chúa ban phước cho tất cả những bà mẹ. Let's bless all the mom today. Ngày nào chúng ta cũng cần phải biết ơn những người mẹ. Every day we have to remember to be thankful for our moms. Nhưng mà một năm thì chúng ta có một ngày đặc biệt để tri ân họ. But yet, in the whole year, 365 days, we only have one day that we commemorate our mothers. Cảm ơn Chúa vì trong hội thánh chúng ta có rất nhiều người mẹ và nhiều người bà. You know, we are so grateful that our church has a lot of moms this year, and then also we have a lot of grandmas. Năm nay chúng ta có 2 người mẹ mới. We have 2 new moms, especially. Và một người bà ngoại mới. And a new grandma. Cảm ơn Chúa, xin Chúa ban phước cho các bà. So we bless all the mom and the grandmothers. Và Kinh Thánh nói gì về những người mẹ? And what does the Bible say about the maternal roles in the family? Và Kinh Thánh dạy cho những người mẹ phải làm gì? And what does the Bible taught the role of the responsibility of the mothers? Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau học với Chúa ở Sáng Thế Ký đoạn 27. We will explore that in Genesis 27. Từ câu 1 tới câu 14. From verse 1 through 14. Nói về bà Rebecca và Jacob. Và trong and this talks about the mother Rebecca. Chúng ta sẽ tìm hiểu coi bà đã làm gì. And what did Rebecca do? Và Jacob đã làm gì? And what did Jacob do? Tôi xin mời Thánh đồng lên. And we shall stand and to read the word of God. Tôi sẽ đọc trước tiếng Việt và cô Yến sẽ đọc bằng tiếng Anh. Bởi Isaac đã già, mắt làng chẳng thấy được nữa, bèn gọi Esau con trưởng nam mà rằng: hỡi con. Esau thưa rằng: có con đây. Người bèn nói rằng: này, cha đã già rồi, chẳng biết ngày nào phải chết. Vậy bây giờ cha xin con lấy khí giới, ống tên và cung con ra đồng săn thịt rừng cho cha, dọn một món ngon tùy theo cha sở thích, rồi dâng lên cho cha ăn, đặng linh hồn cha chúc phước cho con trước khi chết. Vả đương khi Isaac nói cùng Esau con trai mình, thì Rebecca có nghe. Esau bèn ra đồng săn thịt rừng đặng đem về cho cha. Rebecca nói cùng Jacob con trai mình rằng: này mẹ có nghe cha nói cùng Esau anh con và dặn rằng: hãy đem thịt rừng về cho cha, dọn một món ngon cha ăn, đặng trước khi qua đời cha sẽ chúc phước cho con trước mặt Đức Giê-hô-va. Vậy con ơi, bây giờ hãy nghe mẹ và làm theo lời mẹ biểu. Hãy ra ngoài bầy bắt 2 dê con tốt, rồi mẹ sẽ dọn cho cha con một món ngon tùy theo người sở thích. Con sẽ đem cho cha ăn đặng chúc phước con trước khi qua đời. Jacob thưa lại cùng mẹ rằng: thưa mẹ, Esau anh con có lông, còn con thì không. Có lẽ cha sẽ rờ mình chăng? Coi con như kẻ phỉnh gạt, thì con chắc lấy cho mình sự rủa xả, chứ chẳng phải sự chúc phước đâu. Mẹ đáp rằng: con ơi, xin sự rủa xả đó để cho mẹ chịu. Hãy cứ nghe lời mẹ, ra bắt 2 dê con. Vậy Jacob đi bắt 2 dê con, đem lại cho mẹ làm món ngon tùy theo cha sở thích. When Isaac was old and his eyes were so weak that he could no longer see, he called for Esau his older son and said to him, my son. Here I am, he answered. Isaac said, I am now an old man and don't know the day of my death. Now then, get your equipment, your quiver and bow, and go out to the open country to hunt some wild game for me. Prepare me a kind of tasty food I like and bring it to me to eat, so that I may give you my blessing before I die. Now Rebekah was listening as Isaac spoke to his son Esau. When Esau left for the open country to hunt game and bring it back, Rebekah said to her son Jacob, look, I overheard your father say to your brother Esau, bring me some game and prepare some tasty food to eat, so that I may give you my blessing in the presence of the Lord before I die. Now my son, listen carefully and do what I tell you. Go out to the flock and bring me 2 choice young goats, so I can prepare some tasty food for your father, just the way he likes it. Then take it to your father to eat, so that he may give you his blessing before he died. Jacob said to Rebekah his mother, but mother, Esau is a hairy man, while I have smooth skin. What if my father touches me? I would appear to be tricking him and would bring down a curse on myself rather than a blessing. His mother said to him, my son, let the curse fall on me. Just do what I say. Go and get them for me.
So he went and got them and brought them to his mother. And she prepared some tasty food just the way his father liked it. Then Rebekah took the best clothes of Esau. Excuse me, I went past verse 14. Tôi xin được phép cầu nguyện. Con kính lạy Chúa vì Ngài là Cha từ ái của chúng con cầu xin thần khôn ngoan, thần thông sáng ở cùng tất cả chúng con trong thời gian này để chúng con cùng nhau học và tìm hiểu lời Chúa để áp dụng cho đời sống của chúng con. Chúng con tạ ơn Cha thật nhiều trong danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. Xin mời quý thánh đồng ngồi. Please be seated. Bài chia sẻ ngày hôm nay nói về hai con người. The sermon today talked about two people. Đó là Rebecca và Jacob. Rebecca and Jacob. Dạ. Cho tới đoạn này Isaac. Rebecca and Isaac. Rebecca và Jacob, bài giảng này nói về Rebecca và Jacob, về mẹ và con. Chúng ta thấy rằng cho tới cái đoạn 27 trong sách Sáng Thế Ký này, Until chapter 27 of Genesis, Hội Thánh có nhớ rằng Kinh Thánh đã nói tới bao nhiêu người mẹ không? do you know the Bible has mentioned how many moms? Mấy em nhỏ trong Sáng Thế Ký chỗ này Kinh Thánh đã nói về bao nhiêu người mẹ? Does any of the kids know these trivia questions? The answer to the question. How many mom in the Bible from Genesis 1st to Genesis 27? That you know of. Chúng ta cùng kể ra nha. Đầu tiên là chúng ta thấy có người mẹ nào? First of all, Eve. Eve. Đúng rồi, giỏi quá Thiên Trí. Rồi, ai nữa? What else? Who else? Sarah đúng không? Sarah Và thứ ba là Rebecca. and Rebecca. Ba người mẹ rất là nổi tiếng trong 27 đoạn đầu của Kinh Thánh. It's the most popular, more mentioned in the Bible in the Genesis. Và trong đó cái người đặc biệt nhất là Eve, là Eva. The most important person initially is Eva. Tại sao bà đặc biệt, có ai biết không? Do you know why she's so special? Tôi nghĩ là tới giờ phút này thì Sarah và Rebecca chắc cũng đã ăn apple rồi. Đúng rồi, nhưng mà cái người mẹ đầu tiên nó có cái gì đặc biệt? Why is it so important that she's the first mom? Dạ, chị Tuyền nói sao? Dạ. Cái người mẹ này đặc biệt ở chỗ là bà không có mẹ. What makes her stand out so much is that Eve actually do not have a mother, an earthly mother. Eva không được sinh ra. Eve wasn't born by a woman. Eva được tạo ra. Eve was created by God. Và nhưng mà Sarah thì có mẹ. But Sarah has a mom. Rebecca cũng có mẹ. Rebecca also has a mom. Và những người mẹ này có một điểm chung là gì? And they both have one common things in common. Do you know what that? Có rất là nhiều điểm chung nhưng có một điểm chung đặc biệt. But they only have one thing in common. Đó là họ đều có con. They both have children. Và Rebecca là một người mẹ rất thương con của mình. And Rebecca is a mom who loved her children dearly. Chúng ta hãy coi câu 11 và câu 11 và câu 13. Gia-cốp thưa lại cùng mẹ rằng: thưa mẹ, Ê-sau anh con có lông còn con lại không? Có lẽ cha sẽ rờ mình chăng? Coi con như kẻ phỉnh gạt thì con chắc lấy cho mình sự rủa xả, chứ chẳng phải sự chúc phước đâu. Mẹ đáp rằng: con ơi, xin sự rủa xả đó để cho mẹ chịu, hãy cứ nghe lời mẹ, ra bắt hay về con. So in verse 11 through 13, Jacob was worried because he is a man who doesn't have hair, but his brother has hair. So if he go ahead and follow his mom's plan and trick his father, he was worried about being cursed instead of blessed. Trong cái phân đoạn này nói về việc Isaac sắp chết. It talks about Isaac who's going to die and his pre-death plan. Và trước khi chết, ông muốn chúc phước cho Esau. And before he died, he wanted to bless for his son Esau. Trong cái thời đại này, cái việc chúc phước từ người cha dành cho con trai của mình rất quan trọng. You know, back in those days, the blessing is very important. It carried a big significance. Bởi vì tất cả những cái gì thuộc về người cha, những cái phước lành nào của người cha sẽ được
chúc lại, được ban lại, để lại cho con của mình khi mà người đó đặt tay chúc phước. Whether it's an inheritance of, financial, but even blessing carry a significant meaning to the generation back then. Và bên cạnh đó thì một cái lượng lớn tài sản của người cha cũng sẽ được để lại cho cái người nhận cái sự chúc phước đó. And it's not only spiritual blessing, but Isaac was very rich and he has a enormous wealth that he can pass on to his children. Và Isaac có 2 người con. And Isaac has 2 sons. Là Esau và Jacob. Esau and Jacob. Nhưng mà Isaac chỉ muốn chúc phước cho Esau bởi vì ông thương Esau hơn. But Jacob only wanted to bless his eldest son Esau because he loves Esau more. Nhưng mà Rebecca lại muốn lập mưu kế để cướp cái sự chúc phước của Esau đưa cho Jacob. But Rebecca loves Jacob and she wants to steal that blessing and save it for Jacob. Bởi vì khi mà những cái người tôi tớ trong nhà và những cái người ở vùng đó biết rằng cái người con trai đó được chúc phước, thì cái phần lớn tài sản của người cha nó sẽ để lại cho người con trai đó. Because back in those days, it is a practice that whoever get blessed, they will get a bigger portion of the inheritance. Ngày nay chúng ta gọi đó là quyền thừa kế. And this day they call the firstborn rights. Yeah. Và chúng ta thấy rằng Rebecca thì lại thương Jacob hơn. Well, Rebecca loves Jacob more. Và thể hiện ở trong câu 13 bà nói rằng: con ơi, xin sự rủa xả đó để cho mẹ chịu. And you can see that her love has shown in what she has said that. And she said that, if there is a curse fall, let that curse fall on her and not Jacob. Chúng ta thấy cái điều gì qua câu nói này của Rebecca? And what does that show? A mother's love. Sự hy sinh. The sacrifice. Người mẹ luôn hy sinh cho các con của mình. Because moms always want to make sacrifice for their children. Cũng có những người mẹ họ không hy sinh cho con của mình. It is true that there are moms out there who is not sacrificial. Nhưng mà ít thôi. Cái số đó Those are rare. Cái số đó không đáng kể. Very minimal. Nhưng mà bản chất của người mẹ là luôn hy sinh cho con của mình. But it is a natural inborn instinct for a mom to protect and to help their child. Tất cả những cái người mẹ mà tôi biết đang ngồi ở đây, I know all the moms who are sitting down there. Quý vị làm việc rất là chăm chỉ. And I know you work hard diligently. Quý vị chi dùng mọi thứ rất là tính toán rất là cặn kẽ. You're very thrifty in what you spend. Bởi vì mình là người Á Đông mà. Because we Asians. Mình muốn để lại cho con mình có cái gì đó trong tương lai. We want to pass on what we have to our children. Tôi biết rằng đôi khi những người mẹ, những người bà đang ở đây, quý vị đã từng không dám ăn một cái gì đó, không dám mặc một cái gì đó, không dám xài một cái gì đó, chỉ vì muốn tiết kiệm cho con của mình. Even the grandmothers, they cut corner, they don't dare to spend and save every nickel and penny just so that they can save it for their grandchildren. Các bạn nhỏ có biết tại sao như vậy không? Do you know why that happens, young people? Bởi vì mẹ của các bạn rất yêu thương các bạn. It's because your mother loves you. Họ sẵn sàng hy sinh tất cả những gì họ có. Because they're willing to make sacrifice everything they have for you. Để cho các bạn có một cuộc sống tốt hơn. Just so that you can have a better life. Nên nhiều khi họ có làm cái gì đó quá mà làm cho các bạn giận dữ. And sometimes the way that they do things may seem a little extreme and it can anger you and disappoint you. Hay là làm cho các bạn bực bội, tức tối. And it irritates you. Chỉ bởi vì mẹ của các bạn quá thương các bạn mà thôi. And it's all because it's just the way they show their love. Tôi thí dụ nha. Let me give you an example. Okay? Thí dụ trong hội thánh mình có chị Tuyền đi. Let's say that we have chị Tuyền, Moses' mom. Chị không bao giờ để cho Thiên Chí đi ra ngoài một mình hay là vô những cái chỗ nguy hiểm. She would never let her only son go anywhere alone where it's dangerous. Tại vì chị thích control Thiên Chí hả? Is it because you want to control her son? Tôi không biết có điều đó hay không. I'm not sure about that. Nhưng tôi chắc chắn một điều. But I know for certain Thiên Chí nó rất bận. that Moses, even though he doesn't like it, nhiều khi nó muốn đi chơi với bạn đó. and sometimes he wants freedom with his friend, Nhưng mà mẹ không cho. but mom won't let him. Chỉ bởi vì chị Tuyền quá thương Thiên Chí. It's because his mom loved him so much. Thương nhiều hơn cái tính mạng của mình nữa. She loved him more than she loved herself. Bao nhiêu cái tình thương đó
dành hết cho thiên chí. All that love she compounded on Moses. Nên chị muốn bảo vệ thiên chí. Therefore, she wanted to protect him. Đó là cái gì mà một người mẹ thường làm. And that is very common among the moms. Và cũng thấy ở đây Rebecca cũng làm như vậy. And Rebecca is the same in the Bible. Bà cũng bảo vệ con mình. She wants to protect her son. Bà sẵn sàng nhận cái sự rủa xả. She's willing to make herself receive all the curses that she has to. Quý vị biết cái sự rủa xả trong cái thời đại đó đối với người sống ở trong thời đó rất là kinh khủng. You know, in the old day, curses carry a big significance. Có nghĩa là cái người đó sẽ không nhận được một cái gì từ gia đình của mình, từ cha mẹ của mình. When you are cursed, you receive no blessing, financially, spiritual blessing from your family. Và trong cái cõi tâm linh thì hầu như là bao nhiêu cái sự suối quẩy, xui xẻo nó sẽ áp vận trên cuộc đời của họ. And it is as if all the bad luck that can come together will come to you upon your life. Họ có thể cho nhau cái gì đó, giúp nhau cái gì đó. You know, they can help each other. Nhưng mà họ không muốn nhận sự rủa xả cho nhau. They can help each other, bless each other, but no one wants to put curses on each other. Nhưng mà khi Gia-cớp thấy mẹ mình bàn chuyện định lừa cha mình á, thì bà sợ bị cha mình biết, ông sợ bị cha mình biết thì Isaac sẽ rủa xả ông, thì bà Rebecca sẵn sàng nhận sự rủa xả đó cho con của mình. And when Jacob saw that his mom concoct a deceptive plan to deceive his father, he knew it may bring a cursing. And yet his mom said that let that curse fall upon me. I'll take it. Cái kinh khủng của sự rủa xả. You know that, is the worst thing that could happen to anyone. Họ sẽ sống một cuộc đời đau khổ, xui xẻo mà thậm chí còn không biết những cái gì khủng khiếp nó sẽ đến với mình. You know, even Rebecca receiving all that, willing to receive that curses. That means that she's willing to make the sacrificial lamb to receive all the bad luck, all the worst thing that could ever happen to any human being will be upon her. Nhưng mà người mẹ vẫn sẵn sàng nhận cho con. But she's willing to do that for her son. Tôi cũng có một người mẹ. I have a mom. Tôi có thêm một người mẹ vợ. I have two moms, mother-in-law. Cả hai bà đều như vậy. And they're both the same. Hồi đó khi tôi còn ở Việt Nam với mẹ tôi, má tôi buồn bà cũng buồn. You know, when I was in Vietnam, I noticed that, when I'm sad, my mom's sad. Tôi vui thì bà cũng vui. When I'm happy, she's happy. Tôi đau khổ bà cũng đau khổ. And when I pain, she pain. Và có những lúc tôi muốn sống không nổi nữa, bà cũng không muốn sống nữa. And when I don't want to live, she also feel the same. Tại không có tôi bà buồn hay gì? Không phải tại bà thương tôi thôi. Is it because without me she can't live? No, it's because she loves me. Mẹ vợ tôi cũng vậy. My mother-in-law is the same. Bà không dám chi dùng cái gì cho mình nữa đó. You know, she wouldn't dare spend a penny on herself. Nhưng mà tất cả những gì bà có, But everything that she could save, bà muốn để lại cho các con và cháu của bà. she wanted to pass it on to her children and grandchildren. Đó là người mẹ. That is the nature of mom. Có một cái lời hát là lòng mẹ bao la như biển Thái Bình. You know, there's a Vietnamese verse that said that the heart of the mom is bigger than the ocean. The Pacific Ocean. The Pacific Ocean even. The biggest ocean. Nó bự dữ lắm. It's big. Không có cái gì có thể diễn tả được cái tình mẹ dành cho con. There is nothing that can comparable to the grand love of mom has. Và riêng đối với tôi á, And just me alone, mẹ là những người anh hùng. mom are heroes. Superhero. They Siêu are anh hùng. superheroes. Bởi vì tôi đã từng chứng kiến 2 lần vợ tôi sanh Elijah và Elena. You know, twice I witnessed the birth of my children twice. Tôi nói với vị là tôi thấy cái cảnh đó tôi muốn xỉu hết 2 lần. You know, when I see my wife go in labor, I want to pass out. Bao nhiêu là đau đớn. It's a lot of pain in labor. Mất máu. You know, you lose blood. Và sau đó đi đứng cũng rất là khó. And then afterward, you couldn't go back walk normally. Và sanh con ra chưa hết. I mean, recovery is not it. Rồi phải nuôi nó. And then you have to raise them and take care of them. Bồng ẵm cho lúc nó đi. And you care for them until they can walk. Nó đi rồi cũng chưa có hết lo nữa, tôi sợ nó té. And when they walk, you worry they're gonna fall. Rồi khi nó đi vững rồi nó đi học. And when they go to school, thì cũng phải lo lắng coi nó học có được hay không. you worry about their performance at school. Rồi bạn bè của nó có tốt với nó không? And then you worry about how their friends treat them. Nó có chơi với bạn xấu không? I mean, will they have bad influence from their friends? Nó xong high school rồi, nó bước vào đại học. And when they finish high school, you think you're done? No, they go to
college. Nó bắt đầu lái xe And then they learn to drive. và bắt đầu đau tim từ lúc này. And then you have heart attack just from their driving. Tối mà nó lái xe mà nó về trễ một chút là người mẹ nó cũng khỏi ngủ luôn. You know that when your kids come home late at night, the mom can't sleep. Đối với những đứa con gái thì bắt đầu tới lúc nó có bạn trai. And when your daughters start having boyfriends, Mẹ nó bắt đầu panic attack. and then your mom will have panic attacks. Và nếu như nó quen chúng một cái người bạn trai tốt thì mẹ nó cũng vui. I mean, if they have a wonderful boyfriend, that's fine. But what happens if it's not? Mà xong cái giai đoạn bạn trai rồi thì tới lúc nó lấy chồng nghĩ rằng nó lấy chồng khỏe rồi, nó ra nó sống với chồng đó. And when you thought that dating was worse, but guess what? When they get married, you thought you're done. No, you're not done. Tại sao? Why? Tại vì nó sẽ đẻ con. Because they will have kids. Rồi mình phải giữ cháu nữa. And then you gotta watch their kids. Có nghĩa rằng từ ngày sanh một đứa con ra cho tới chết chúng ta sẽ không bao giờ hết lo lắng cho nó. That means from the time you give birth to your child until the day you die, that worry and that caring will never stop. Có một lần một sư Khanh nói với tôi. One time, Pastor Ken told me. Mai mốt Ben nó đi đứng vững rồi, yên tâm lúc đó khỏe rồi. He said that once Ben start walking, we are home free. Cái bác thường trai mới nói với tôi. And then his dad told me. Mày thấy giờ nó có vợ là tao khỏe chưa? That you see that when my son get married, you think that is home free for me? Hư hao làm gì cũng phải kêu ông nội qua hết. Because anything happen, they call their dad, they call their parents. Bác trai nói tôi là giờ này nó lấy vợ tao chưa khỏe mà nó đòi con nó biết đi mà nó khỏe. You know, and then he said that Pastor Ken think that if his son start walking, he's home free. You know what? Even him got married, have kids. I'm not home free yet. Lo cho con cái là chuyện cả đời. You know, worrying about caring, loving your children is a lifetime commitment. Vậy thì chúng ta phải có một cái cách lo lắng, nuôi nấng nó như thế nào? So how do we do this? Để cho nó trở thành những con người tốt. How do you love and take care of your children so that you will raise a good, standing citizen? Điều đó rất khó. It's difficult. Bởi vì thật sự trong chúng ta không ai biết cái cách nào để nuôi dạy con tốt nhất, tốt 100%. Because none of us really know, get down to a perfecting the method that guarantee that we will raise a good child. Nhiều khi chúng ta nghĩ cái đó tốt cho con mình. Sometimes we think that is good for your children. Nhưng mà chưa chắc tốt cho nó. But not necessarily. Vậy thì chúng ta thấy ở đây Rebecca nghĩ rằng phải bằng mọi giá cướp cái phước lành của Esau đưa cho Jacob. Just like Rebecca. Rebecca thinks in the story that, you know what, if I steal that blessing for Jacob, everything is solved. Bà nghĩ rằng điều đó tốt cho Jacob. And she thinks that is a good thing for Jacob. Nhưng mà chúng ta thấy điều đó có tốt cho Jacob không? And when you know the whole story, was that a good thing for Jacob? Sau này, Because later, khi mà Jacob đã đồng mưu với mẹ mình, gạt cha của mình. because once both of them concoct the plan and complete the plan, Nếu chúng ta đọc phần còn lại của đoạn 27, chúng ta thấy Isaac hỏi Jacob 2-3 lần, con là ai? Jacob cứ nói dối con là Esau. because we know that when Isaac keep asking Jacob, are you Esau? And he asked him several times, Jacob lied to his father. Và sau này khi mà Jacob có con, So later when Jacob has children, thì các con của ông lại hè nhau bắt Joseph là đứa con ông yêu thương nhất. because the very thing that Jacob did with his father, the very thing his own children deceived him. Later on, his children concoct together a plan to deceive him and to lie to him. Rồi bán Joseph làm nô lệ. Yeah, they sold Joseph in slavery. Rồi về nói dối với Jacob rằng con ông chết rồi, bị thú dữ nó xé xác rồi. And they came home and lied to his father, to their father, that Joseph died because an animal had caught him. Chúng ta không thể phủ nhận rằng Rebecca đã làm một cái cách sai khi muốn Jacob có được phước. We know that she meant well. Rebecca meant well when she deceived for the good of Jacob. Bà làm cho con gạt cha. But then she caused Jacob to deceive his father. Và cái sự người ta gọi là cái luật nhân quả, cái luật quả báo á, sau này nó đã quay trở lại với Jacob khi các con của ông gạt ông để bán Joseph làm nô lệ.
You know, there's a law that people saw that you reap what you sow, and that's what happened to Jacob. He actually reaped what he sowed. Nhưng mà chúng ta phải thừa nhận điều rằng bà làm điều này xuất phát từ tình yêu thương con. But you know that Rebecca did this out of love, even if it's deception. Nhưng mà ngay từ đầu cái tình yêu thương này nó có cái gì đó không đúng rồi. But then from the beginning, we know that there is something wrong about the way that she loved. Bởi vì Kinh Thánh đã nói rằng Rebecca yêu Gia-cớp còn Isaac yêu Esau. For example, in this family, you see that mom loves Jacob, but then the dad loves Esau, the brother. Chúng ta thấy rằng Rebecca đã có một tình thương không đồng đều giữa các con của mình. You see that the parents don't have the same kind of love for both of their sons. Và chính cái tình thương không đồng đều đó đã dẫn tới những cái việc làm không đúng của Rebecca. And because of the favoritism, it leads to the consequence of their action. Và những người mẹ ơi, So, dear mothers, nếu như ai có một đứa con thì không cần phải bàn. if you have one child like cô Tuệ, you don't have to worry. Nhưng mà nếu chúng ta có nhiều hơn một đứa con, But if you have more than one child, chúng ta phải cầu xin Chúa giúp chúng ta có một sự công bình để thương các con của mình ngang bằng nhau. we need to pray for God's wisdom so that we can love our children equally. Sướng thì sướng hết, You know, all the same. đừng để đứa sướng đứa khổ. Don't favor one and disfavor the other. Nhưng mà chúng ta là con người, But we are human. chúng ta khó có thể điều khiển cái cảm xúc của mình. And it's hard to control our emotions. Nên chúng ta phải nhờ cậy Chúa So we have to rely on God để thương con của chúng ta đồng đều. to love our children equally. Và chúng ta phải nhờ cậy Chúa But we have to depend on God để dạy con của mình đi một cách đúng hướng. and taught our children on the right path. Và những người mẹ thấy không, quý vị có một cái sức ảnh hưởng trên con của mình rất lớn. You have a very, very powerful influence on your children, mothers. Chúng ta thấy Rebecca là một người chăn chiên rất giỏi. You know, Rebecca is a great shepherd. Tôi sẽ nói cho quý vị biết Rebecca chăn chiên giỏi như thế nào. Because in the previous passage has shown that. Và sau này Gia-cớp cũng là một người chăn chiên rất giỏi. And Jacob later on is also a great shepherd. Ông cũng chăm chỉ giống như mẹ mình. He's diligent just like his mom. Nhưng mà trong cuộc sống của ông cũng có những cái nó không đúng. But then in his life, there's also things that he did that was wrong. Bởi vì ông ảnh hưởng từ mẹ mình. And it came from the influence of his mom. Sau này khi ông có 12 đứa con, ông cũng thương nó không đồng đều. Because when Jacob has his 12 children, he also showed favoritism with his children. Và chính cái sự thương không đồng đều đó đã làm cho Joseph bị bán làm nô lệ. And it because of his favoritism that Joseph ended up being sold in slavery by his brother. Và nên quý vị, những người mẹ ở đây, quý vị biết rằng quý vị có một sự ảnh hưởng trên con của quý vị cực kỳ lớn. Therefore, mothers, you know that you have a very powerful influence over your children. Và Kinh Thánh nói gì? And what does the Bible say? Hãy dạy cho trẻ thơ. Hãy teach your children Con đường nó phải theo. in the path that they should follow. Dầu khi nó trở về già cũng không lìa khỏi đó. That later, if they age, they will not leave that path. Tôi biết rằng trong cái thời đại này để những người mẹ dạy con rất khó. I know that in nowadays, this generation, modern day, it's really hard for us, mom, to lead your children on the right path. Tôi gặp những người lớn tuổi, họ nói với tôi rằng I met a lot of elders, and this is what they told me. tôi rất thương các bạn trẻ bởi vì bây giờ các bạn sẽ dạy con rất khó. They said that, you know, I have a lot of empathy for the young mothers nowadays because their job as a mom is much harder now. Bởi vì bây giờ đa số những người mẹ đều bước ra ngoài đi làm. Because a lot of mom has to work outside of their home, Giống như đàn ông. just like men. Nên họ cũng không có thời giờ dành cho con giống như người chồng. And because of that, they don't have enough time to spend to guide their children or be with their husband. Và bên cạnh đó xã hội, mạng xã hội rồi cuộc sống, cái thế giới này nó ảnh hưởng trên con của mình. And then the social media, the influence of the world has directly influenced the children. Nhưng quý vị ơi, quý vị có một cái quyền lực do Chúa ban cho quý vị. But mother, do you realize that God had give you a power? Đó là mỗi tối quý vị đều có thời giờ với nó.
Because at night you still have time with your children. Hãy cậy ơn Chúa You have to depend and call upon Him và thủ thỉ với nó and talk to your children về Đức Chúa Giêsu Christ. and talk to them about Jesus. Khi lớn lên, So that when they grow up, Kinh Thánh sẽ ảnh hưởng trên đời sống của nó. the Bible will have influence over their lives. Và nếu như And if con của chúng ta đã lớn rồi, they already grown into adulthood, chúng ta không kịp ảnh hưởng nó nữa, and you have no longer able to influence them, không sao. it's okay. Quý vị còn một chìa khóa thứ hai, You have another powerful key. đó là sự cầu nguyện. That is prayer. Những người bà, Because grandmas, quý vị bây giờ retire rồi, you know, you are all retired, not doing anything. Quý vị đã về hưu rồi. quý vị hãy dành thời giờ để cầu nguyện cho các cháu của mình. Spend that time, pray for your grandchildren. Hãy tận dụng từng giây phút còn lại trên đất này để cầu nguyện cho các cháu của And mình. use every single second, minutes that God has given you the life on earth to pray for them. Quý vị sẽ không làm nổi đâu. You cannot do it alone. Hãy xin Chúa giúp quý vị làm. Ask God to help you. Bởi vì Đức Chúa Giêsu nói một điều: Because Jesus said, ngoài ta ra các ngươi không làm chi được. because without me, all things are impossible. Không làm chi được You can do nothing. có nghĩa là ngay cả cầu nguyện, đọc kinh thánh, sống gần gũi với Chúa, quý vị cũng sẽ không làm được. Because without Jesus, even prayer, read the Bible, none of those is possible. Vậy thì hãy nhờ cậy Ngài để làm những điều đó. Therefore, you have to ask Him to help you do even those simple things. Tôi nhớ chị Tuyền hay dạy thiên chí câu kinh thánh đầu tiên. I remember the first verse that chị Tuyền taught Moses, Và sau này vợ tôi cũng bắt chước điều đó. and then my wife learned from it. Chị, đó là câu: tôi làm được mọi sự nhờ Đấng ban thêm sức cho tôi. I can do all things through Him who strengthened me. Chúa Giêsu nói rõ ràng các ngươi ngoài ta ra không làm gì được. Because Jesus declared that without me you can do nothing. Nhưng lời của Đức Chúa Trời thì lại cho chúng ta một chìa khóa để giải quyết vấn đề đó. Because the Word of God gives us a key to solve the problem. Tôi sẽ làm được mọi sự nhờ Đấng ban thêm sức. Because we can do all things through Him who gives us strength. Vậy thì những người bà, những người mẹ hãy nhờ Chúa, cậy ơn Chúa để cầu nguyện cho các con của mình, ảnh hưởng các con của mình để nó lớn lên, nó có một đời sống tốt đẹp. Because mother, grandmothers, your role in this church, in your family, in this society is to ask for God's strength, to pray, to influence over your children and grandchildren. Còn các bạn nhỏ ơi, And young people, young ladies, Ngọc Như, Thiên Chí, Duy Khang, Jimmy, Gia Ân, Kelly, Cathy, Andrew, Ben, Emma, Elijah và những em bé nữa. Các bạn phải biết một điều rằng cho dù cái điều gì xảy ra đi chăng nữa thì mẹ của các bạn vẫn rất yêu thương các bạn. young people, I want you to know one thing, that no matter what happens, no matter what you do, your parents, your grandparents will always love you. Chưa chắc các bạn có thể chết vì mẹ mình được, You can never die for your parents. nhưng mẹ mình có thể chết cho các bạn được. But know that your mother is willing to die for you. Chưa chắc bạn bè của các bạn có thể hy sinh cho các bạn được. Your friends will not sacrifice for you. Chưa chắc gì những người mà nói hay nói giỏi ở ngoài kia có thể làm được điều tốt nhất cho các bạn. There are so many great people out there. I doubt that they could be able to do anything sacrificial for you. Nhưng chắc chắn một điều, mẹ của các bạn rất yêu các bạn. But one thing for certain, your mom loves you. Đôi khi họ khó khăn với các bạn. Maybe they've been a little difficult with you. Đôi khi họ lo lắng quá nhiều cho các bạn. Sometimes they hurry too much. Đôi khi họ quá mức trên các bạn. You know, sometimes they're over the top over your lives. Tất cả những điều đó But all those things together, chỉ xuất phát từ tình yêu thương của mẹ dành cho con mà thôi. it stems from the deep love they have for you. Có thể ngày hôm nay các bạn sẽ không hiểu được những điều này, Maybe now you haven't understand it yet. nhưng một ngày nào đó khi các bạn có gia đình, có con cái, các bạn sẽ hiểu rõ điều này. But I guarantee you, someday when you are a parent, you will understand that. Thường thì những người trẻ tuổi sẽ không bao giờ thật sự yêu cha mẹ mình. You know, young people actually doesn't realize how much they love their parents Cho tới khi họ có con cái. until they have their own children.
Không phải là cha các bạn không yêu các bạn thôi nha. It's not because your father don't love you, Nhưng mà tại vì hôm nay là lễ mẹ, but today is because it's Mother's Day. mình không cần phải nhắc tới những người cha lúc này. We'll focus on the mothers. Một tháng nữa, Another month, nếu như tôi có cơ hội giảng trong lễ cha nữa, if I have the opportunity to share with you about on Father's Day again, tôi sẽ nói về tình yêu của I những người will cha talk about the love of the Father. và cầu xin Chúa So we ask God giúp chúng ta học hai điều trong bài học ngày hôm to nay. help us learn just two things today. Hãy yêu các con của mình đồng đều như nhau Number one, love your children equally. và hãy dạy cho nó làm điều đúng bởi sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời. And teach them the way to do the right things according to God's plan. Bởi vì điều đó sẽ tránh cho nó những tai họa về sau. Because it will prevent them on repeating the same mistake and error later on. Nếu quý vị cảm thấy bối rối về điều đúng và sai, If sometimes you get confused about what's right and what's wrong, thì Chúa đã để lại bách khoa toàn thư ở đây để cho quý vị biết đâu là đúng, đâu là sai. and God has left us, the compass. Và hãy cậy ơn Chúa để nuôi dạy con của mình theo ý muốn của Chúa. So that we can depend on God to show us the right way to teach our kids. Chúng ta không làm nổi đâu, We can't do it on our own, nhưng chúng ta sẽ làm được mọi sự but we can do all things nhờ Đấng ban thêm sức cho chúng ta. because He is the one that gave us strength. Các bạn nhỏ, Young people, hãy nhớ một điều, remember one thing. nhớ điều này đến trọn đời. Remember this for the rest of your life. Mẹ của các bạn rất yêu các bạn. Your mom loves you. Hãy ôm mẹ mình khi còn có thể. When you still can, hug your mom. Bởi vì một mai Because you don't know in the future. các bạn sẽ ôm người khác nhiều hơn mẹ. Because you don't have that opportunity anymore. You may have to hug other people more than your mom. Hãy trân trọng những giây phút còn có mẹ. Treasure the moments you have with your mom. Bởi vì mỗi người chỉ có một người mẹ mà thôi. Because we all only have one mom. Các bạn may mắn hơn Eva rất nhiều. We are a lot better, luckier than Eve. Bởi vì Eva có muốn yêu mẹ mình cũng không được. Even Eve, if she wants to love her mom, she could because she doesn't have one. Xin Chúa ban phước cho những người mẹ, những người bà. So God bless all the ladies who are in the role of mom and grandmother. Biết cách cậy ơn Chúa để cầu nguyện và dẫn dắt con mình bước đi theo đường lối của Ngài. To continue to pray and guide their children in the path that God has. Xin cảm ơn Chúa. Tôi xin được phép cầu nguyện kết thúc. Xin mời Thánh Đồng đứng lên. Please stand. Kính lạy ba ngôi Đức Chúa Trời vì Ngài là Cha từ ái của chúng con. Chúng con vô cùng cảm ơn Chúa vì Chúa cho chúng con có thời giờ để suy gẫm lại tình yêu thương giữa mẹ và con cái của mình. Xin Chúa giúp cho những người mẹ, những người bà ở đây biết cách cậy ơn Chúa, nhờ sự giúp đỡ của Chúa để cầu nguyện, để nuôi dạy, để chăm sóc các con của mình lớn lên trong sự đẹp lòng Ngài. Con cảm ơn Cha thật nhiều. Con cầu xin Chúa Ngài ban phước cho tất cả mọi người ở đây luôn biết rằng chúng con không thể làm gì được nếu chúng con thiếu Ngài. Đức Chúa Giêsu Christ ơi, chúng con cảm ơn Cha nhiều lắm. Và thì giờ này chúng con có thì giờ thông công với nhau. Xin Chúa ban phước cho chúng con có một thì giờ thông công vui vẻ. Xin Chúa thánh hóa những đồ ăn để những đồ ăn đó bổ sức lại cho chúng con. Và sau thì giờ này thì xin Chúa cũng ban phước cho mỗi gia đình để có thì giờ riêng với mẹ của mình để cùng nhau tận hưởng một ngày mà Chúa ban. Chúng con cảm ơn Cha nhiều lắm trong danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. Amen.